Ông Diêm Vương bảo mình phải chớt lúc nửa đêm, nhưng chưa tới giờ đó mình đã tự rắc xuống dưới luôn rồi. Thấy mình nhiệt tình quá chừng, ông Diêm Vương cho mình tiếp tục làm Shitozimo dưới địa phủ luôn nè. Có bạn xem hỏi mình, sao năm nào mình cũng lên núi Hạ Nắp đến ước thằng em, mà nó cứ hay hiện về báo mộng cho mình vậy? Hay là bạn nhầm cha rồi chăng? Lại có bạn xem hỏi mình, giúp mình hỏi chút nha, ba cố mình có để lại cho mình 10 triệu di sản không vậy? Bà nói để lại cho bạn 10 triệu đậu vui vẻ đó nha. Mình tên là Giang Nhu, một nữ Shitozima có 100.000 fan hâm mộ nè. Vì livestream bán hàng hơi bị liều mạng, mệt quá sức nên chớt ngay trước ống kính luôn. Tại chẳng ai đốt giấy tiền cho mình, nên mình đành quay lại nghề cũ, làm livestream tiếp thôi. Ông Diêm Vương nghe nói mình giúp tăng GDP cho địa phủ, không những kết nối mình với sổ sinh tử của quan phán, mà còn cho phép mình livestream dưới này luôn. Nhưng mà livestream cả tiếng đồng hồ, chỉ có đúng một người sống ghé vô thôi. Shitozima ơi, phòng bạn theo phong cách tang lễ hả? Sao sau lưng bạn lại có người giấy vậy? Không phải đâu cưng ơi, phong cách này chắc là âm phủ đó. Mình đang ở dưới địa phủ nè, nhưng bạn kia không tin. Shitozima vui tính ghê ha. Đây là phòng kể chuyện ma khuê đúng không? Không phải đâu, tụi mình là ma mà không kể chuyện ma bao giờ nha. Vậy bạn biết làm gì hay ho không? Phòng livestream khác, giờ này đã bắt đầu nhảy nhót rồi đó. Mình có thể tìm bà cố đã chót lâu năm của bạn nha. Bạn kia nghe xong bỗng sụ mặt. Có vấn đề thì đi khám đi nha. Mình ngơ ngác luôn. Rõ ràng mình nói thật mà, sao lại mắng mình chứ? Mình định giải thích thêm, nhưng bạn view tên tiên phong đội đã rời phòng mất tiêu rồi. Thế là mình đành ngồi đợi tiếp. Cuối cùng có bạn Tôn Diền Trợ Tâm xin kết nối nè. Kết nối xong, bạn ấy hỏi, Shitozima ơi, bạn thật sự tìm được người chót lâu năm hả? Chắc chắn rồi nha, vậy bạn nói chuyện với họ được không? Được luôn á. Bạn Tôn Diền Trợ Tâm mừng lắm. Vậy bạn giúp mình hỏi ba mình nha. Ổng chót hơn chục năm rồi. Mình năm nào cũng lên núi thăm ổng, đốt cho ổng bao nhiêu tiền luôn. Nhưng ổng cứ hay báo mộng, nói dưới này không có tiền xài, muốn mua xe cũng không được. Chuyện này là sao vậy ta? Mình bấm tay tính nhầm, chưa tới 2 phút đã tra ra liền. Mình bảo bạn ấy, ba bạn nói bạn là đứa con bất hiếu đó nha. Nghe vậy, bạn Tôn Diền Trợ Tâm sắc luôn. Mình bất hiếu chỗ nào chứ? Mình năm nào cũng đi ba, một năm 3 lần luôn, là đứa con hiếu thảo nhất làng đó nha. Mình lắc đầu, nhưng ba bạn nói bạn nhầm mộ rồi, làm con cho nhà khác mấy năm luôn. Bạn ấy vẫn không tin. Mộ ba mình sao mình nhớ nhầm được. Đổi sau làng, đi về hướng nam 5 dặm. Mộ thứ 3 trên đường chính là ba mình. Mình hơi ngượng, là mộ thứ 4 nha. Lúc này phòng livestream có thêm người vô. Mọi người thi nhau bình luận. Già quá, dù không nhớ vị trí, nhưng tên trên bia thì không nhầm được chứ. Đúng vậy, đúng vậy. Chẳng lẽ người này không biết chữ hả? Ai ngờ bạn Tôn Diền Trợ Tâm hoảng lên. Ai không biết chữ chứ? Nhưng chữ trên bìa mục nát hết rồi. Shitozima này chắc nói bừa thôi. Mình làm sao nhầm được. Ba mình dù hóa cho mình cũng nhận ra. Thấy bạn ấy không chịu tin, mình đành nói thêm, bên mông trái bạn có vết răng cắn. Hồi 5 tuổi bị chó cắn đó. 16 tuổi không đậu cấp 3, đi học sửa xe. 26 tuổi cưới vợ tên Vương Tiểu Lợi. 29 tuổi có con trai đầu lòng. Tên ở nhà là bé Đùn. Nhưng ba bạn tiếc là không thấy bé Đùn lớn lên. Nhờ bạn lần sau mang vài tấm hình cho ổng xem nha. Lúc này bạn ấy ngẩn tò te luôn. Ai kể mấy chuyện này cho bạn vậy? Dĩ nhiên là ba bạn kể mình rồi nha. Ổng nói lo nhất là bạn. Ai ngờ sau khi ổng chết, bạn lại đi làm con cho nhà khác mấy năm trời. Nghe tới đây chắc đau lòng lắm. Bạn ấy tự tát mình một cái, nói xong phải về quê xin lỗi ba ngay đêm nay, rồi vội vàng rời mạng luôn. Lúc này nhiều bạn xem nghi ngờ. Mình á, cho rằng Tôn Diền Trợ Tâm là diễn viên mình thuê. Mình định biểu diễn màn tháo đầu tay không để chứng minh mình là ma. Nhưng đúng lúc có bạn Vương Quốc, liền tặng mình 5 cái lâu đài luôn. Rồi xin kết nối nè. Kết nối xong, bạn Vương Quốc hỏi, Shitozima ơi, bạn giúp mình tìm vài người được không? Nói xong bạn ấy lôi ra tấm hình cũ vàng ồ. Trên đó là hàng cặp sách đặt dưới đất. Mình hơi ngớ người luôn, không hiểu bạn Vương Quốc muốn gì. Mọi người trong bình luận cũng ngơ ngác, không phải chứ? Tặng 30.000 quà chỉ để tìm người bán cặp sách hả? Trên lầu đừng nói bậy. Hình này chắc có câu chuyện gì đó nha. Bạn Vương Quốc chỉ vào cặp màu hồng hàng đầu. Đây là Mạnh Tiểu Miên, lớp trưởng lớp tụi mình đó. Bạn ấy bình thường nhát lắm,
Nhưng hôm đó lại can đảm ghê luôn. Lúc đó bạn đi lấy sách ở văn phòng. Văn phòng ngay cạnh cầu thang. Lẽ ra bạn ấy chạy được mà. Nhưng lại quay lại dẫn mọi người chạy trước. Rồi bạn chỉ cặp màu xanh hàng 2. Đây là Tiểu Béo. Trong lớp ai cũng quý bạn ấy. Vì cặp bạn lúc nào cũng đầy đồ ăn vặt. Nhưng tiếc là dưới đống đổ nát hết rồi. Bạn chỉ tiếp cặp có ngôi sao hàng 3. Đây là bạn thân nhất của mình, Trần Tinh. Nhỏ thích nghiên cứu thiên văn địa lý từ bé. Luôn nói lớn lên muốn làm nhà thiên văn học. Nhưng giờ thì bạn ấy không còn thấy sao trời nữa rồi. Nói đến đây bạn Vương Quốc rưng nước mắt. Mình cũng hiểu ra. Đây là bạn học cũ của bạn ấy. Nhưng sau trận động đất rung trời đó, họ đều biến mất ở thị trấn nhỏ ấy. Mình cố tìm mấy cái tên này trong sổ sinh tử. Xong xuôi mình thở phào. Vương Quốc, bạn yên tâm nha. Họ giờ sống tốt lắm luôn. Bạn gái can đảm giờ làm cô giáo rồi. Tiểu Béo giờ là huấn luyện viên thể hình. Chẳng còn béo tí nào luôn nha. Ước mơ của Trần Tinh thành hiện thực. Làm nghiên cứu công nghệ hàng không luôn. Họ đều sống vui vẻ lắm. Vương Quốc vừa nghe vừa khóc qua. Thật tuyệt quá. Sau khi Vương Quốc rời mạng, mình thấy không khí phòng hơi trầm, nên vội đổi sang bài nhạc vui tươi nhí nhảnh. Rồi nhận kết nối từ bạn thứ 3 nè. Bạn ấy bật hiệu ứng đặc biệt. Mình chỉ thấy mỗi bông hướng dương thôi. Sito Jim ơi, bạn tìm giúp mình con gái mình được không? Mình muốn biết bé sống tốt không? Hóa ra con gái bạn ấy 5 năm trước bị tai nạn xe thành người thực vật. Bạn chăm bé suốt 3 năm trời. Nhưng rồi nhận giấy báo chết của bé. Bạn xem giúp mình. Bé sống tốt không nha? Có gia đình mới chưa vậy? Mẹ mới của bé chắc không để bé khổ như mình đâu ha. Nếu được thì kiếp sau mình vẫn muốn làm mẹ bé, bù lại tiếc nuối kiếp này. Mọi người trong bình luận cũng rưng. Xúc động quá, khóc luôn rồi. Tình mẹ thật vĩ đại. Mình khóc đây, còn bạn thì sao? Nhưng mình lắc đầu. Bé chắc không muốn gặp lại bạn đâu. Đời đời kiếp kiếp luôn. Nghe mình nói xong, bạn Hướng Dương bắt đầu xin lỗi. Xin lỗi, tại mình không bảo vệ được bé. Bạn không xứng làm mẹ đâu. Nỗi ân hận và day dứt của bạn chẳng bằng ngày mùng 1 tháng 10 không nỗi đau bé chịu đâu. Lúc này, có bạn xem phát hiện Hướng Dương là nick phụ. Nick chính là mẹ hạt rẻ luôn. Nhìn bình luận bàn tán, mình biết mẹ hạt rẻ là đại nam có triệu fan. Bình thường hay chia sẻ chuyện đời sống. Nên là khi nghe mình nói mẹ hạt rẻ không xứng làm mẹ, mọi người trong bình luận sôi lên luôn. Sao lại nói vậy chứ? Một người mẹ mất con. Nói vậy là phạm pháp đó nha. Sito Jimmer không biết chuyện của mẹ hạt rẻ hả? Mẹ hạt rẻ chăm con gái không rời 3 năm. Cuối cùng không còn cách nào, nên hiến hết cơ thể con luôn. Đúng vậy, nội tạng bé đào cứu được 3 người đó. Sito Jimmer này kiếm fame cũng phải có giới hạn chứ. Nhưng mọi người không biết, đây là chính bé đào kể mình nghe đó nha. Lúc này Hướng Dương tắt hiệu ứng đi. Lộ mặt thật luôn. Đúng là mẹ hạt rẻ thật. Đang che mặt khóc nức nở. Xin lỗi vì làm chuyện cũ bị nhắc lại. Đó là việc mình nên làm thôi. Mình tin bé Đào cũng đồng ý vậy. Mình nghe xong cười nhạt. Vậy bạn có kể cho fan biết không? Bé Đào có 90% cơ hội tỉnh lại đó. Bạn ấy vội phản bác. Bạn nói bậy, bé Đào chết rồi. Không cứu được đâu. Thấy bạn ấy cứ cãi, mình thẳng thừng vạch trần. Con bạn lúc nào cũng có thể cứu được. Chỉ là bạn không dùng tiền để cứu bé thôi. Trước ống kính bạn giả làm mẹ hiền, nhưng fan bạn đâu biết sau ống kính bạn ghét bé Đào cỡ nào. Những lời bạn chửi bé khi tắt livestream, bạn có biết không? Bé đều nghe thấy hết đó. Rồi mình bắt đầu đọc lại lời bạn ấy nói. Sao không chốt nhanh đi hả? Thỏa thuận hiến tặng mình ký xong rồi. Không ngờ con bé lỗ vốn này trước còn kiếm được chút tiền. Nuôi nó không phí ha. Lúc này Hướng Dương hoảng loạn. Mọi người ơi, Sito Jimmer này bịa hết đó. Giúp mình báo cáo cô ta dùng nha. Cô ta bảo mình dùng con để kiếm tiền. Cười chết, có bằng chứng không nào? Chờ thư luật sư của mình đi nha. Vậy bạn dám công khai sổ ngân hàng nhận tiền thưởng livestream và giấy chẩn đoán bệnh viện không?
Mọi người trong bình luận cũng tỉnh ra, bắt đầu đòi bạn ấy công khai sổ tiền và bệnh án. Hướng Dương rõ ràng luống cuống, bắt đầu bấm gì đó trên điện thoại khác. Giây sau phòng livestream của mình bị nền tảng khóa luôn. Lúc này có bóng nhỏ bay tới. Chị ơi, cảm ơn chị nha, mình xa đầu bé. Em gái nhỏ, em yên tâm đi được rồi. Sẽ có cuộc đời mới chờ em nha. Nhưng bé Đào lắc đầu. Em không muốn đi. Em muốn chính tai nghe mẹ nói xin lỗi em. Em vẫn rất nhớ mẹ. Mình nghe xong im lặng một chút, rồi bất ngờ cười. Vậy em chờ chút nha. Mẹ em sẽ xuống đây sớm thôi.